Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đáp ứng yêu cầu của một số bạn muốn sang Nga làm may tại thành phố Tula của Nga, hôm nay chúng tôi sẽ đưa các bạn đến với thành phố này. Thành phố Tula cổ kính, chỉ cách Moscow 193 km về phía nam, là một trong những địa danh lịch sử nổi tiếng nhất của nước Nga. Tula được người Nga tôn kính gọi là thành phố thép, thành phố anh hùng, trong các cuộc chiến chống ngoại xâm của dân tộc Nga qua mọi thời đại. Con đường từ thủ đô Moscow đến thành phố Tula như tấm vải lụa mềm. Dải phân cách cứng lẫn thảm cỏ phân cách tự nhiên, cùng bên lề đường là rừng bạch dương hoặc cây lá kim rất đẹp mắt. Chính những căn nhà ngoại ô, xe lẫn thảm rừng xanh ngát, giúp cho chúng ta cảm giác rất thoải mái khi đi trên đường. Khoảng hơn 2 giờ chạy xe, với phương châm vừa đi vừa ngắm cảnh, Tula hiển hiện trước mặt với hàng loạt căn nhà cổ kính, cung điện, nhà thờ hoành tráng rực rỡ trong nắng chiều mùa hè ở Tula. Đến Tula, có lẽ nếu không ghé thăm điển trang của đại văn hào Nga nổi tiếng, đã in sâu trong biết bao thế hệ người Việt Nam với những cuốn tiểu thuyết chiến tranh và hòa bình, đó là đại thi hào Lev Tolstoy. Nhà văn Lev Nikolaevich Tolstoy, sinh ngày 28 tháng 8 năm 1828 tại điển trang Iasnaya Apoliana thuộc tỉnh Tula, trong một gia đình đại quý tộc Nga. 19 tuổi, Tolstoy nhận phần chia gia tài mẹ cha để lại, trở thành ông chủ điển trang Iasnaya Apoliana với hơn 1.200 mẫu đất và 330 nông nô. Cuộc sống của người trang chủ trẻ về sau được nhà văn thể hiện trong tác phẩm Buổi sáng của một trang chủ. Năm 1851, Tolstoy gia nhập quân đội, phục vụ ở vùng cấp các. Đó cũng là thời gian ông bắt đầu sự nghiệp văn chương của mình với tác phẩm thời thơ ấu. Chàng sĩ quan quý tộc Tolstoy đã sống một cuộc sống phóng túng trong quân ngũ, dấu ấn của cuộc sống phóng túng đó còn lưu lại trong Chiến tranh và Hòa bình, Phục sinh và một số tác phẩm khác. Tolstoy lúc này và về sau cũng vậy, luôn là con người ham sống và dễ bị cám dỗ bởi những thú vui của cuộc sống, nhất là khi ông lại được sinh trưởng trong môi trường vốn đủ đầy và xa hoa của giới quý tộc. Con người đầy sinh lực, đầy ham mê với cuộc sống và cũng dễ sa ngã, đã tìm thấy sự phản ánh của mình trong các tác phẩm tiêu biểu của Tolstoy. Hai bộ tiểu thuyết Chiến tranh và Hòa bình và Anna Karenina đã đem lại cho Tolstoy cả danh tiếng lẫn tiền tài. Tác quyền của hai tác phẩm này hàng năm đem lại cho ông và gia đình số tiền rất lớn. Ngày 7 tháng 11 năm 1910, trái tim của đại thi hào Nga ngừng đập, thọ 82 tuổi. Cái chết của Tolstoy làm chấn động cả nước Nga, đám tang ông biến thành cuộc diễu hành lớn. Thi hài ông được đưa về chôn cất tại Iasnaya Apoliana, trong cánh rừng bên bờ suối, nơi thuở ấu thơ, ông đã cùng anh em mình đi tìm cây gậy xanh hạnh phúc. Ngày nay, chúng ta vẫn thấy ngôi mộ đơn sơ của ông. Người dân khi đến đây vẫn thường đặt hoa để tưởng nhớ ông. Một trong những trải nghiệm rất thú vị vào mùa hè ở Tula, đó là chụp ảnh và livestream giữa cánh đồng bát ngát hoa cúc vàng và hoa hướng dương. Không chỉ người dân Moscow, mà người Việt cũng ùn đổ về đây để cùng ghi lại những khoảnh khắc đẹp trên những cánh đồng hoa. Khi Tết vừa tan, hạt cải đã được gieo xuống các cánh đồng, để khi nắng xuân vừa ấm rực, thì giống như các loài cây hoa khác, cây cải cũng tưng bừng nở hoa. Đi chụp hoa cải vàng, có một điều bạn sẽ thích thú là những bụi phấn hoa vàng sẽ bám đầy trên trang phục, cũng như hương thơm từ thân cải, nồng cay cay cứ vấn vương mãi trên đường về. Mùa hoa cải dầu thường rộ vào khoảng tháng 3, tháng 4 và đến gần cuối tháng 5, lúc cây cải đã hơi già và hoa nở vàng rực rỡ. Vào thời gian này những bông hoa cải bắt đầu nở rộ và đẹp nhất trong năm. Cây hướng dương cũng được người dân Nga trồng luân phiên trên những cánh đồng lớn với diện tích nhiều hecta để lấy hạt chế biến thức ăn. Thân cây được sử dụng làm phân hữu cơ cho các cây trồng khác. Hoa hướng dương khi nở thường quay về hướng mặt trời mọc nên được người dân địa phương ví là hoa mặt trời. Vẻ đẹp choáng ngợp của cả cánh đồng hoa vào vụ hoa nở luôn thu hút du khách khắp nơi đổ về thưởng lãm. Cây hướng dương được trồng phổ biến ở Nga và là một trong những loại cây trồng chính để lấy dầu. Hoa hướng dương được mệnh danh là loài hoa mặt trời với khả năng độc đáo có thể xoay đầu bông theo hướng ánh nắng mặt trời từ khi bình minh đến hoàng hôn. Thời điểm chụp đẹp nhất vào cuối tháng 7 đầu tháng 8 hàng năm. Về lịch sử của mình, trong tất cả các cuộc chống giặc ngoại xâm trước đây, thì Tula luôn là nơi cung cấp các thiết bị phục vụ các cuộc chiến chống xâm lăng. Chính vì thế, trải qua 9 thế kỷ xây dựng và phát triển, thành phố Tula đã không bị kẻ ngoại xâm nào khuất phục. Trong các cuộc chiến tranh hiện đại của thế kỷ 20,
thì Tula vẫn luôn là lá chắn vững chắc, giúp cho việc đáp trả tất cả các cuộc tấn công của đối phương, giúp bảo vệ thủ đô Moscow một cách an toàn. Ở Tula cũng có một Kremlin, được xây dựng vào thế kỷ thứ 14. Trong tiếng Nga, Kremlin có nghĩa là tường thành, vậy nên ngoài Kremlin ở quảng trường đỏ Moscow, trên nước Nga còn có rất nhiều Kremlin. Trong khuôn viên bảo tàng Điện Kremlin ở Tula, có nhà thờ được xây dựng vào thế kỷ 18. Các bức tường gạch của nhà thờ được ốp đẹp đẽ bằng các chi tiết chạm khắc gỗ, còn nội thất được trang trí với các bức tranh vẽ trên tường và 7 tầng tranh thánh đẹp lộng lẫy. Bên trong nhà thờ còn lưu giữ các lá cờ chiến trận của lực lượng quân dân Tula, từng tham gia tất cả các cuộc chiến tranh lớn của Nga trong thế kỷ 19, giúp cho người xem thỏa sức hồi tưởng về vùng đất, con người của một thành phố được tôn vinh là anh hùng. Chính vì thế, mỗi khi ai đó đến với Tula sẽ không phải ngạc nhiên trước các hiện vật được trưng bày trong nhà thờ Đức Mẹ Hiển Linh, từ những khẩu súng thần công cổ xưa, lưỡi kiếm cũ kỹ, hoặc những khẩu súng trường, hay những khẩu pháo được sử dụng nhiều trên thế giới trong các cuộc chiến tranh ở thế kỷ 20. Từ lòng yêu nghề rèn vũ khí đến tôn trọng các sản vật bảo vệ mảnh đất thiêng liêng này mà bộ sưu tập độc đáo của Bảo tàng Vũ khí ở Tula từ thế kỷ 17 đến nay đã giúp Tula không hổ thẹn với lời khen là kho vũ khí của nước Nga. Những giai thoại về nghệ thuật đúc súng nổi tiếng ở Tula vẫn được truyền lửa cho thế hệ sau. Với tình yêu chinh phục tự nhiên nhằm phục vụ cuộc sống tốt hơn cho con người, cùng với kinh nghiệm đúc rút qua hàng trăm năm, đã giúp các nghệ nhân Tula cung cấp cho quân đội Nga ở mọi thời kỳ bảo vệ Tổ quốc với nhiều loại vũ khí chất lượng tin cậy. Cùng với việc đẩy mạnh phát triển ngành công nghiệp quốc phòng của nước Nga, các nhà máy sản xuất vũ khí ở thành phố Tula có thêm cơ hội và mau chóng trở thành những công ty quốc phòng lớn của nước Nga. Trong suốt chiều dài lịch sử, những người thợ rèn vũ khí ở Tula không chỉ biết mỗi việc sản xuất vũ khí, mà họ đã biết làm mọi thứ, từ nông cụ phục vụ sản xuất đến các loại máy móc, thiết bị khác nhau. Ví dụ chiếc ấm đun nước hiệu Samovar Tulam chỉ là một thứ đồ gia dụng truyền thống, dùng để đun nước sôi pha trà, nhưng đối với người dân Tula, họ luôn tự hào chiếc ấm đầu tiên này. Là do bàn tay những người thợ đúc súng Tula chế tạo thành công từ năm 1778 cho đến đầu thế kỷ 19, cũng tại thành phố Tula đã có một nhà máy sản xuất ấm đun nước Samovar. Nhìn vào chiếc ấm đun nước Samovar với các họa tiết cầu kỳ, bắt mắt đã cho thấy tài năng của các nghệ nhân Tula từ hàng trăm năm trước. Trải qua sự phát triển, đến nay ở bảo tàng Samovar đã có tới hơn 300 mẫu ấm khác nhau. Riêng ở Tula có những chiếc ấm đun nước khổng lồ nhất thế giới, nặng 500 kg đựng được 450 lít nước. Bên cạnh là 5 chiếc ấm tí hon, quà tặng của các nghệ nhân Tula dành cho các công chúa hoàng tử của Nga Hoàng. Cuộc chiến gần đây nhất đến với quân dân ở Tula là vào mùa thu năm 1941, Thế chiến lần 2 bùng nổ, nhưng chỉ trong vòng 45 ngày đêm, quân dân Tula đã đẩy lùi các cuộc tấn công dữ dội của lực lượng Đức, muốn tiến đến xâm chiếm thủ đô nước Nga. Thêm một lần nữa, Tula trở thành lá chắn vững chắc để bảo vệ thủ đô Moscow. Sau chiến tranh, Tula được tặng danh hiệu thành phố anh hùng từ năm 1976. Với phần thưởng cao quý đó, người dân Tula tự hào về lịch sử vẻ vang của quê hương mình. Thành phố nhỏ bé đã tặng cho nước Nga nhiều nhà quân sự vĩ đại, các nghệ nhân lành nghề và những người quân dân anh hùng. Hiện nay, thành phố Tula cũng được nhiều các bạn thanh niên Việt Nam biết đến. Bởi tại đây có nhiều xưởng may của người Việt. Có nhiều bạn hỏi rằng tại sao ở Tula lại có nhiều xưởng may như vậy? Chúng tôi được biết rằng do ở đây chính quyền họ ưu đãi cho các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh sản xuất trên địa bàn, cũng giống như thành lập các khu công nghiệp ở Việt Nam. Nhưng do đất đai quá rộng nên không quần tụ thành một khu như ở Việt Nam. Vậy nên có rất đông các xưởng may của người Việt đã quy tụ về đây để hoạt động sản xuất. Tất cả các xưởng may ở đây đều là xưởng trắng, nên các bạn tới đây làm việc hoàn toàn yên tâm. Chúng tôi xin giải thích thêm một chút về xưởng trắng và xưởng đen. Xưởng đen là xưởng may bất hợp pháp, không được chính quyền Nga chấp nhận. Các xưởng hầu hết được lập ở các tầng hầm của các nhà máy cũ, nên điều kiện ăn ở chật chội, bẩn thỉu, và điều nguy hiểm nhất là bất cứ khi nào cũng có thể bị công an bắt, nhẹ thì chỉ bị phạt tiền, nặng thì bị giam chờ trục xuất về nước. Bởi công nhân ở xưởng đen 100% không có giấy tờ, họ tiết kiệm được khoản chi 1.200 đô la cho một năm, nhưng điều kiện sống như thời Trung Cổ và bị bắt bất cứ lúc nào. Hiện nay tại Nga xưởng đen vẫn còn nhưng cũng chỉ còn rất ít. Một số bạn nếu không biết hoặc không tìm hiểu kỹ cũng có thể bị lừa tuyển dụng vào một số xưởng may đen này. Còn xưởng trắng là xưởng như thế nào? Xưởng trắng là xưởng hoạt động hợp pháp, được chính quyền địa phương công nhận và tạo điều kiện hoạt động.
Hàng năm chủ xưởng phải đóng thuế cho chính quyền. Công nhân ở đây có điều kiện sống tương đối đầy đủ, có nơi ở tách riêng với nơi làm việc, có nhà ăn nhà bếp riêng. Ngày nghỉ công nhân có thể được đi chơi, mua sắm vân vân. Bởi tất cả công nhân ở đây đều có giấy tờ hợp pháp, mỗi năm tốn chi phí khoảng 1.200 đô la, nhưng đổi lại các bạn có một cuộc sống bình thường để làm việc. Chúng tôi sẽ có video riêng để nói về một trong những xưởng may ở thành phố Tula này. Rất mong các bạn đón xem. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.